Xin chào cả nhà, chào mừng mọi người quay trở lại với kênh Trí Tuệ Trẻ. Năm học mới thì cũng sắp bắt đầu. Hẳn là các bạn học sinh, sinh viên thân yêu của chúng ta cũng đang rất là háo hức để bắt đầu một năm học mới, đúng không nào? Trường học là nơi tuyệt vời nhất để chuẩn bị hành trang vào đời. Mình cũng đã từng giống như các bạn, bắt đầu một năm học mới với tràn đầy năng lượng, vô cùng háo hức để gặp lại thầy cô và bạn bè. Nhưng bên cạnh đó, các bạn cũng mang nhiều nỗi lo âu, và đặc biệt là những môn học mà các bạn xem là yếu điểm của mình. Các bạn cảm thấy rất là bế tắc, sợ sệt khi phải đối diện với nó. Thấu hiểu được cái nỗi lòng của các bạn nên mình có làm các video chia sẻ về phương pháp học tập và phương pháp học tập cho từng môn học. Video lần trước mình đã chia sẻ về phương pháp giỏi toán dành cho người mất gốc. Nếu bạn nào chưa xem thì mình sẽ để lại cái đường link ở phía dưới phần mô tả để các bạn có thể xem lại. Và cụ thể hôm nay thì mình sẽ chia sẻ cho các bạn cách để học môn ngữ văn có hiệu quả, giúp các bạn hiểu nhanh, nhớ lâu và đặc biệt là đạt được điểm cao trong các kỳ thi. Môn ngữ văn là môn học có những đặc thù khác với những môn học như là toán, vật lý hay là hóa học. Nếu là môn toán, bạn bị mất gốc thì bạn sẽ mất rất nhiều thời gian để củng cố lại. Bởi vì toán là một chuỗi kiến thức liên quan với nhau. Còn đối với môn ngữ văn, cho dù lớp dưới các bạn học khá là kém thì lớp này các bạn vẫn có thể trở thành học sinh giỏi môn ngữ văn. Và đặc biệt, ngữ văn chính là những cái gì mà chúng ta sử dụng hàng ngày, sử dụng trong giao tiếp, trong trò chuyện và trong sinh hoạt. Và một điều nữa là các tác phẩm văn học cũng được tạo nên từ đời sống xung quanh của chúng ta, rất là gần gũi và chúng ta rất là dễ dàng để tiếp cận với nó hơn. Trải qua thời kỳ học sinh, sinh viên và trong quá trình làm việc khá là dài thì mình cũng đã trang bị cho bản thân một số lưu ý về việc học tập môn ngữ văn và mình sẽ gửi đến cho các bạn ngay sau đây. Video hôm nay mình sẽ chia thành hai phần lớn. A là phương pháp để học tốt môn ngữ văn và B là những lưu ý trước và trong kỳ thi. Phương pháp để học tốt môn ngữ văn thì mình chia thành 3 bước. Bước thứ nhất là đọc trước tác phẩm và lập sơ đồ tổng quan. Ở phần này thì các bạn đọc trước tác phẩm và soạn ra tên của tác phẩm, xuất xứ tác phẩm, hoàn cảnh sáng tác. Còn về phần tác giả thì các bạn liệt kê ra về năm sinh, năm mất, quê quán, thể loại của tác phẩm, bố cục của tác phẩm gồm mấy phần, ý chính của từng phần, có ý chính nào thì các bạn nên ghi ra. Còn ở phần tổng kết thì các bạn ghi lại nội dung của tác phẩm, giá trị nghệ thuật, giá trị nhân đạo mà cái tác phẩm mang lại. Ở phần này nhiều bạn sau khi đọc tác phẩm và phân tích tác phẩm xong hiểu được rất là ít và thậm chí là các bạn hiểu sai cái nội dung của tác phẩm. Nhưng các bạn đừng có lo lắng, bởi vì khi đến lớp thầy cô giáo sẽ giảng lại thì lúc này các bạn mới vỡ lẽ ra, mới hiểu ra ra là như vậy. Những điều như thế này thì các bạn sẽ hiểu và nhớ lâu hơn. Sau khi nghe thầy cô giáo giảng toàn bộ tác phẩm thì lúc này các bạn nên hoàn thiện lại cái sơ đồ tổng quan của mình, từ chính những cái nội dung của sách giáo khoa, từ chính tài liệu, từ cái bài phân tích của thầy cô đã dạy cho các bạn. Ở sơ đồ này thì các bạn nên ghi nhớ những cái từ khóa quan trọng, hiểu được từ khóa, hiểu được nội dung của văn bản. Bước thứ nhất, các bạn đã lập ra được cái sơ đồ tổng quan. Vậy thì bước này một lần nữa các bạn lại tự đặt ra các câu hỏi để trả lời. Và nội dung của những câu trả lời nằm ở chính phần thứ nhất, đó chính là sơ đồ tổng quan. Các bạn lại trả lời các câu hỏi như là tên tác phẩm, xuất xứ tác phẩm, hoàn cảnh sáng tác, tác giả thì gồm năm sinh năm mất, thể loại của văn bản, bố cục gồm mấy phần và ý chính như thế nào, tổng kết về giá trị nội dung và giá trị nhân đạo như thế nào. Các bạn trả lời đi trả lời lại cho đến khi mà các bạn ghi nhớ được tất cả nội dung chính. Và mình khuyên các bạn là nên thuộc tất cả những cái sơ đồ tổng quan như thế này, để khi viết bài phân tích thì các bạn sẽ có định hướng đúng nên triển khai như thế nào, nên viết như thế nào mà các bạn không bị thừa hay là không bị thiếu ý, mà bài viết của các bạn vẫn được mạch lạc, có tính liên kết cao. Bước thứ ba là đọc bài phân tích của thầy cô giáo, bài văn mẫu. Có những điều các bạn hiểu rất là rõ nhưng các bạn lại không thể diễn đạt bằng lời, thì đây chính là cái cách mà giúp các bạn làm được cái điều đó. Sau khi trải qua bước 1 và bước 2 thì các bạn đọc lại những cái tài liệu, những cái bài phân tích của giáo viên. Làm như thế này thì sẽ giúp cho các bạn phát triển được cái hiểu biết của mình
từ những suy nghĩ chuyển thành lời văn, giúp bạn biết cách triển khai ý như thế nào cho đúng, cho hay. Từ đó thì các bạn mới phát triển, sáng tạo thêm để tạo nên những cái dấu ấn cá nhân mang những cái màu sắc riêng của bản thân mình mà vẫn đảm bảo chính xác nội dung của văn bản. Ở phần B là những lưu ý khi thi. Lưu ý thứ nhất là tập trung vào kiến thức cơ bản. Các bạn không nên đọc quá nhiều tài liệu mà không có chọn lọc, mà các bạn nên tập trung vào cái kiến thức mà thầy cô đã giảng dạy cho bạn. Toàn bộ cái kiến thức mà thầy cô truyền đạt cho các bạn là những kiến thức mà thầy cô đã đúc kết trong một cái khoảng thời gian khá là dài, có chọn lọc và có độ chính xác cao hơn là những cái tài liệu trôi nổi trên thị trường. Còn nếu mà các bạn muốn đọc nhiều tài liệu hơn để nâng cao được cái hiểu biết của mình thì các bạn nên tham khảo tư vấn của thầy cô để đảm bảo chọn đọc được những cái tài liệu tốt. Trong quá trình ôn luyện thì các bạn nên học thuộc mở bài và kết bài của tất cả những cái tác phẩm văn học. Bởi vì khi vào phòng thi thì tâm lý của các bạn rất là bối rối nên dễ bị mất bình tĩnh. Nếu mở bài mà các bạn viết không thông thì bài làm của các bạn khó mà chất lượng được. Còn lúc mà các bạn viết kết bài thì cái lúc này cũng chính là cái lúc sắp hết giờ. Nếu tâm lý của các bạn không vững thì tay chân của các bạn bắt đầu rung lên, tâm trạng lo lắng, rất là khó để các bạn hoàn thành bài thi một cách tốt nhất. Lưu ý thứ hai là lập dàn ý trước khi viết bài văn. Lưu ý là đừng quên lập dàn ý trước khi viết bài. Thứ nhất là bài viết sẽ có cấu trúc chặt chẽ và lập luận logic hơn vì các bạn đã biết nên viết gì cho mỗi đoạn văn. Thứ hai là trong khi viết không mất quá nhiều thời gian để suy nghĩ nên viết gì tiếp theo vì mọi thứ đã có sẵn trong dàn ý. Và cuối cùng là các bạn không bỏ sót bất cứ ý quan trọng nào vì đã ghi chép đầy đủ trong dàn ý. Thêm một điều nữa, trong quá trình viết bài thì các bạn có thể suy nghĩ ra những cái ý và các bạn ghi vào đây để không bị quên trong quá trình viết. Nhờ việc lập dàn ý mà bài văn của các bạn sẽ được chỉnh chu hơn. Lưu ý thứ ba đó chính là kiểm tra. Các bạn hãy cố gắng dành ra khoảng thời gian ít nhất là 5 phút cuối giờ để kiểm tra lại toàn bộ bài làm của mình, xem chúng ta có bỏ sót phần nào hay không. Có những câu ở phần đọc hiểu rất là ngắn, các bạn để lại làm sau. Nếu các bạn không kiểm tra lại thì các bạn sẽ bị mất điểm oan ở cái phần này. Như vậy thì vô cùng đáng tiếc. Vậy đó là toàn bộ những chia sẻ của mình để học tốt môn ngữ văn. Mình xin chúc các bạn lên kế hoạch học tập thật là hiệu quả. Mọi thắc mắc các bạn hãy để ở dưới phần bình luận. Nếu thấy video này hay và bổ ích thì các bạn hãy like, subscribe và để lại bình luận phía dưới. Đó cũng chính là cảm hứng để mình tiếp tục có những video bổ ích hơn nữa. Xin chào và hẹn gặp lại.